Chào mừng các bạn đã quay trở lại với vlog tiếp theo. Hôm nay tôi đang có mặt ở Luxembourg cùng với Việt Phương à. Ai đây ạ? Ai đây ạ? Đây, hiện tại chúng tôi đang có mặt ở Luxembourg và bây giờ sẽ tiếp tục di chuyển vào trung tâm thành phố. Đi thôi. Chúng mình đang ở nhà ga của Luxembourg các bạn à. Ở đây nó rất là đẹp. Đây. Chị Phương có biết một vài sự thật thú vị về Luxembourg không? Chị biết là đây là quốc gia này. Chị thấy là nó nhỏ nhá, nhỏ bằng 2/3 diện tích của Hà Nội thôi. Nhưng mà lại có GDP cao nhất thế giới à? Đúng không? Đúng rồi. Ở đấy. Có thể thấy thì phần vòm nhà ga có một bức tranh. Bức tranh này được vẽ bởi Armand Strachem, một trong những họa sĩ, nhà làm phim đương đại nổi tiếng và được kính trọng nhất của Luxembourg. Bức tranh biểu thị cho sự dịch chuyển, dòng chảy của thời gian và những cuộc gặp gỡ định mệnh tại một nhà ga trung tâm, nơi hàng ngàn con người từ khắp nơi trên thế giới lướt qua nhau mỗi ngày. Tuy Luxembourg rất nhỏ, nhưng nhà ga Luxembourg này lại là một trong những trung tâm trung chuyển quan trọng bậc nhất châu Âu. Mỗi ngày có hàng chục ngàn người từ Đức, Pháp và Bỉ đi tàu xuyên biên giới sang đây chỉ để đi làm sáng đi tối về, vì mức lương ở Luxembourg cực kỳ cao. Với cả ở đây thì phương tiện công cộng được miễn phí hoàn toàn, nên là mình chỉ cần tốn DB ticket của Deutschland thôi thì mình sang đây mình chơi luôn. Đúng rồi, mình chỉ cần đi tàu từ Đức sang Luxembourg thôi. Còn đâu phương tiện công cộng ở Luxembourg thì nó miễn phí hết cho tất cả mọi người. Ok, và bây giờ chúng tôi sẽ đi vào trong trung tâm thành phố để khám phá. Như các bạn có thể thấy đường phố ở đây nó rất là sạch. Nó gần như là không có rác hay gì cả. Tôi đang đi bộ dọc theo đại lộ Avenue de la Liberté. Toàn bộ đại lộ được thiết kế theo phong cách Haussmann, kiểu kiến trúc đặc trưng với các tòa nhà bằng đá kiêu sa, ban công sắt uốn lượn mà bạn thường thấy ở thủ đô Paris của Pháp. Có thể các bạn chưa biết thì đây từng được coi là một trong những đại lộ đẹp nhất trên thế giới. Và các bạn thấy có gì kỳ lạ không? Tram chạy dọc theo đại lộ này hoàn toàn không có hệ thống dây điện chằng chịt ở trên đầu giống như ở Đức hay các nước khác, mà để bảo vệ cảnh quan kiến trúc cổ kính của đại lộ thì hệ thống tram ở đây sử dụng công nghệ sạc pin siêu nhanh tại mỗi trạm và đi ngầm dưới lòng đường. Do you hear that? My sanity about to break while everyone I know's out. On a trip, on a boat, on a lake. I'm tired of feeling all FOMO. Babe, I don't even care if we stay home. Put our to-do list on ice. Crank the AC to 79 and make a little island right here. And there ain't a palm tree in sight, but there's not a cloud in your blue eyes. If we need a drink, I'll be the bartender. I got a fifth of Patron and a blender. Baby, slipping on a swimsuit is overrated. We don't need a beach to get a half naked. Life's too short, let's not waste it. Cause paradise is wherever we make it. Không biết là đang có cái trò gì ở đây đấy các bạn ạ. Quả đầu tiên luôn. Bố tôi không quay được, chị đợi chị này con đấy. Bravo. Bravo. Bây giờ tôi sẽ thử anh em ạ. Vừa thôi. Ui ôi ôi. Mọi người đang chơi cái trò này đấy. Đây là lúc nãy mình không biết thì mình đã cầm cái này, mình tưởng cái búa mình gõ đóng đinh. Chú bên kia Ông kiểu bảo may mít. Không phải như thế đâu. Đấy, chơi tiếp đi mọi người. Đây, mọi người chơi rất là hăng hay. Sau khi đi hết đại lộ vừa nãy thì tôi đang có mặt ở quảng trường Metz, hay còn gọi là Palais de Metz. Ngay phía trước mặt tôi, đây là tòa nhà cổ Spur Keys, trụ sở ngân hàng tiết kiệm nhà nước Luxembourg. Và bây giờ thì tôi sẽ đi ra cây cầu Adolphe đằng trước. Cho những ai chưa biết thì cầu Adolphe được khánh thành vào năm 1903, đặt tên theo tên của công tước Adolphe. Tại thời điểm đó thì nó là cây cầu có vòm bằng đá lớn nhất thế giới với chiều rộng nhịp vòm lên tới 85 m.
từ trên cầu thì chúng ta sẽ thấy ở đằng xa xa kia là quảng trường Hiến Pháp. Khu vực này thì hoạt động giống như một đài quan sát lộ thiên, nằm ngay trên rìa của vách đá thung lũng. Giờ tôi đi xuống dưới chân cầu để quay anh em à. Sau đó thì chúng tôi đã đi sai đường, nhưng nhờ vậy mà mới khám phá ra tầng đi bộ bí ẩn ở dưới chân cầu. Chuyện là vào khoảng 2016-2017, trong quá trình trùng tu để mở đường cho tram chạy ở phía trên, người ta đã làm thêm một tầng cầu treo bằng thép nhẹ được giấu ở ngay dưới vòm đá. Tình hình là nãy đi lạc đường các bạn ạ. Đây mới là đường xuống cơ. Bây giờ phải đi lại cái đường này đây. Hẹn gặp lại các bạn tí nữa ở chân cầu. Yeah. Trông rất là nhỏ bé. Các bạn ạ, như mọi khi thì bây giờ lại bánh mì và salami. Còn salad đâu? Anh Hùng nhỉ? Anh Hùng salad đâu? Salad đây. À, đây rồi, salad đây rồi. Anh Hùng rửa kỹ cho đấy. Anh rửa không kỹ đâu. Anh không rửa kỹ đâu. Ui giời. Đây nhiều đất lắm. Qua em xem là dính đất đấy anh Đúng ạ. rồi, nó là đất mà. Phương cầm tung phát ngửa xuống đất luôn. Và trước mặt tôi đây là Kaddish Monument, là một đài tưởng niệm rất đặc biệt bằng đá xám, được khánh thành vào năm 2018 để tưởng niệm các nạn nhân người Do Thái tại Luxembourg bị sát hại trong Thế chiến thứ hai. Tên gọi Kaddish xuất phát từ một bài cầu nguyện trang trọng trong tiếng Do Thái. Thiết kế của nó rất tối giản nhưng xúc động, mang hình dáng một dải ri băng đá uốn lượn, thể hiện sự kết nối giữa quá khứ và tương lai, giữa sự đau thương và hy vọng phục hồi. Sau một hồi lạc đường thì cuối cùng tôi cũng tìm đến cái chỗ này các bạn ạ. Chỗ này có tên là Chemin de la Corniche. Không biết đọc đúng không, tại vì đây là tiếng Pháp. Nhưng mà nếu bạn chỉ có một tiếng ở Luxembourg thì tôi khuyên bạn nên đến thẳng chỗ này và bỏ qua tất cả những chỗ khác. Vì đây được mệnh danh là ban công đẹp nhất châu Âu, và từ đây chúng ta có thể nhìn xuống khu phố cổ Rouen bên dưới, cũng như là gần như toàn cảnh cái thị trấn này ở bên dưới. Thực sự nó rất là đẹp. Tình hình là vị kem lạ quá anh em à. Vị xoài ăn như kiểu ăn gừng ấy. Còn cái vị đây được cái vị đào này ngon nha. Cái vị đào champagne rất là ngon, và cái vị matcha nữa rất là ngon. Còn cái này là hazelnuts. Tiếng Việt là hạt rẻ đúng không? Hạt nhân à? Hạt phỉ đó. Thì ăn nó có mùi khói anh em ạ. Ăn giống như thịt ba chỉ ấy. Không được. Kem Ý là vị nó rất là lạ luôn. Và bây giờ chúng tôi sẽ đi ra thang máy để di chuyển xuống khu Rouen ở phía bên dưới. Đây là cái thang máy mà chúng tôi vừa đi khi nhìn từ dưới lên. Hiện tại tôi đang ở khu Rouen, hay còn gọi là tầng dưới. Sở dĩ Luxembourg bị chia thành 2 tầng, tầng trên và tầng dưới. Tầng trên nhìn hiện đại và phát triển hơn tầng dưới là do suốt nhiều thế kỷ, tầng trên là nơi trú ngụ của nhà vua và giới quý tộc. Họ xây dựng những bức tường thành kiên cố dọc theo rìa vách đá để biến toàn bộ phần thung lũng phía trên thành một pháo đài khổng lồ. Tầng dưới là nơi sinh sống của tầng lớp dân nghèo, thợ thủ công và nông dân. Sống ở dưới này đồng nghĩa với việc họ chấp nhận rủi ro, nếu kẻ thù tràn vào thì khu Rouen sẽ bị tấn công trước tiên. Tình hình là sáng vừa khen tram xong anh em à. Vừa khen tram nó đúng giờ với cả sạch xong bây giờ đi cái bớt kia thì nó bị muộn giờ luôn. Thế là bây giờ không bắt
kịp tàu để đi về. Và chúng tôi sẽ phải ở lại đây 1 tiếng nữa để đợi tàu. Có lẽ là sẽ đi mua đồ lưu niệm và sẽ đi vào Anstad. Thế nên là sáng giờ có một nhân vật mà tôi quên chưa giới thiệu với các bạn. Đó là... Xin chào. Chị muốn nói gì với khán giả không? Đây là lần đầu tiên tôi được lên YouTube. Tôi rất là hào hứng. Giới thiệu mọi người, đây là chị Hà ở Mice. Hôm nay có cơ hội rất vui được đi với chị Hà. Không biết là bao giờ mình gặp lại nhau chị Hà nhỉ? Sớm thôi. Sớm thôi nhỉ? Có lẽ hy vọng rằng sẽ sớm gặp lại. Yes. Mọi người ơi, bây giờ là 23 giờ 52. Bật màn hình lên ạ. Đấy, bây giờ là 23 giờ 52. Bọn mình bây giờ mới về đến bến Queen Vesterdois thôi. Tại vì vừa nãy bọn mình bị bên tàu. Rồi, hôm nay là một ngày đi chơi rất là vui. Với Không biết sẽ chơi với nhau đến bao giờ. Đúng rồi, và không biết chơi với nhau đến bao giờ. Nhưng mà Thế thôi, hẹn sớm gặp lại mọi người. Tạm biệt. Đây mọi người ạ. Quay đi. Đây là có cả người phục vụ hẳn hoi. Vấn đề là gì Mở ạ? vang hẳn hoi mà đây. Vấn đề là Ăn thì ăn nem, quần thì quần đùi, trông có chán không? vấn Vấn đề là gì nè? vấn đề Phải là nói gì? nhiều quá. Nhưng mà vấn đề là gì ạ? Không phải chúng ta mặc cái gì mà chúng ta có bao nhiêu để có thể trả cho bữa ăn này, đúng không ạ? Bây giờ chúng ta mặc như thế này thôi nhưng mà chúng ta có thể lo được hết cho tất cả mọi người. Đấy. Thì rõ ràng là chúng ta vẫn Đấy. có được cái sự tôn trọng của mọi người, đúng không ạ? Hay bé nó mặc cảm. Rồi. Rồi tiểu nhị rót đi. Rồi. Đây. Trời ơi, đúng không? Đây. Chân thì đi gọi là chiếc dép bao nhiêu oi này, trị giá hàng nghìn oi. Lắc lên. Cái ly kia anh ạ, nó phải Lắc lên. đấy. Đúng rồi. Trông nhìn như uống nước mắm ấy. Rồi. Rồi. Cho lên mũi ngửi. Ngon không? Thơm không? Khen đi. Rượu ngửi đã thấy ngon rồi. Uống cái dở này nha. Nó bị nhạt. Ui giời.